Thèm tôm chiên giòn tan mà nghĩ tới cái cảnh nào là pha bột, lăn bột rồi chiên ngập dầu nữa là muốn bỏ cuộc liền. Vậy mà từng ngày biết cái công thức vừa đơn giản mà dính ngay từ lần đầu tiên. Tôm chiên bên vỏ ngoài giòn rụm nha các anh chị, nghe đã tai luôn, bên trong vẫn mọng nước, ngọt thịt chứ không hề bị khô xíu nào. Khi sơ chế tôm thì phần bụng em sẽ khứa nhẹ vài đường để khi chiên lên tôm thẳng đuột, không bị cong queo mà nhìn xịn sò luôn. Đó là cái bí kíp của em đó. Không cần bột chiên xù, em tận dụng luôn cái vỏ cuốn chả giò ở ngoài siêu thị bán đầy, cuốn lại vừa đẹp mà còn lại giòn tan nữa. Lúc thả vào chảo nghe tiếng xèo xèo, mùi thơm thì ngập tràn cả một cái căn phòng bếp. Lúc này chỉ cần chấm tương ớt thôi là chắc cái dĩa này hết hồi lúc nào không hay luôn đó các anh chị. Nếu các anh chị thích những món ăn như thế này thì nhớ like và follow kênh ủng hộ tinh thần cho em với nha.